Chào các bạn, chúng ta sẽ tiếp tục móc các phần còn lại nhé. Để móc phần tai, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Sau đó, móc vào vòng ma thuật 6 mũi móc đơn. Móc xong 6 mũi, chúng ta chừa một đoạn len dài và cắt. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Sau đó, xỏ sợi len dài qua chân móc đầu tiên. Hoàn thành phần tai. Để móc phần quần, chúng ta móc 31 mũi bính. Móc xong 31 mũi bính. Chúng ta tạo vòng tròn bằng cách móc một mũi trượt vào bính đầu tiên. Sau đó, móc một mũi bính. Tiếp theo, chúng ta móc một mũi móc đơn vào bính hiện tại. Đồng thời, kẹp sợi len thừa vào trong. Móc vào bính tiếp theo một mũi móc đơn. Chúng ta móc thêm 2 mũi móc đơn nữa. Xong hàng thứ nhất, chúng ta móc một mũi bính và xoay sang mặt bên kia. Bỏ qua chân móc đầu tiên. Chúng ta móc vào chân móc thứ hai một mũi móc đơn. Tiếp theo, chúng ta bỏ qua chân móc thứ ba và móc vào chân móc thứ tư một mũi móc đơn. Xong hàng thứ hai, chúng ta móc một mũi bính và xoay sang mặt bên kia. Bỏ qua chân móc đầu tiên. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Tiếp theo, móc 15 mũi bính. Sau khi móc xong 15 bính, chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Cắt luôn đoạn len thừa này. Chúng ta mặc quần vào để xác định điểm ở giữa. Sau đó khâu đoạn len này vào. Cắt đoạn len thừa đi, sau đó hơ qua lửa để nó không bị tuột ra.
Để móc phần nón, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Móc vào vòng ma thuật 4 mũi móc đơn. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Kéo xiết sợi len để điểm kết hàng trông đẹp hơn. Và móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ hai. Móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Móc một mũi tăng vào chân móc thứ ba. Và móc một mũi móc đơn vào chân móc cuối cùng. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ ba. Móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Móc một mũi tăng vào chân móc thứ ba. Và móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ tư. Ở chân móc thứ 5, móc một mũi tăng. Và ở chân móc cuối cùng, móc một mũi móc đơn. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Giấu sợi len thừa vào trong. Dùng len trắng, tạo một nút thắt. Nối nút thắt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, móc một mũi bính. Móc vào chân móc hiện tại một mũi trượt. Sau đó, móc vào chân móc tiếp theo một mũi trượt. Cứ như vậy, chúng ta móc vào mỗi chân móc một mũi trượt đến khi hết hàng. Sau khi móc xong mũi cuối cùng, chúng ta chừa một đoạn len và cắt.
Để móc hạt bom bom, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Móc một mũi bính. Sau đó, dùng kim xoắn một vòng. Móc len qua vòng ma thuật, sau đó kéo len qua 2 vòng đầu tiên trên kim. Lặp lại thêm một lần nữa. Tiếp theo, chúng ta kéo sợi len qua tất cả 3 vòng trên kim. Móc một mũi bính. Và cuối cùng, móc một mũi trượt vào vòng ma thuật. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Sau đó, cột 2 sợi len thừa lại với nhau. Dán hạt bom bom vào nón. Vậy là hoàn thành phần nón.
Cách móc bé thỏ hoàn toàn giống với cách móc capybara. Các bạn chỉ cần phối màu lại theo mẫu của mình hoặc theo ý thích. Còn phần tai, tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc. Đầu tiên chúng ta móc 7 mũi bính. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào các tép ở phía sau. Bỏ qua tép đầu tiên và bắt đầu ở tép thứ hai. Móc vào tép thứ hai một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ nẹp kẽm vào. Các bạn có thể bỏ qua nếu không có sẵn nguyên liệu này. Ở hai tép tiếp theo, móc vào mỗi tép một mũi nửa kép. Ở hai tép kế tiếp, móc vào mỗi tép một mũi kép đơn. Đến đây, chúng ta bẻ sợi kẽm cong xuống. Ở tép cuối hàng, chúng ta sẽ móc 7 mũi kép đơn trùng chân. Móc xong 7 mũi. Ở phía bên này, chúng ta sẽ móc theo thứ tự ngược lại. Móc 2 mũi kép đơn. Đồng thời kẹp sợi len thừa vào trong. Tiếp theo, móc 2 mũi nửa kép. Cuối cùng, móc một mũi móc đơn. Đến đây, chúng ta chừa một đoạn len dài và cắt. Cắt đoạn kẽm thừa đi.
và móc sợi len dài qua chân móc đầu tiên. Hoàn thành phần tai. Video đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.